Bàn luận, phân tích khách quan, vụ lùm xùm bảo hiểm nhân thọ 7 tỷ quả, diễn viên Ngọc Lan. Chào mừng các bạn đến với kênh Huyền Bí KHB. Các bạn thân mến, Ngọc Lan là một diễn viên thế hệ 8X, cô sinh năm 1985 tại thành phố Hồ Chí Minh. Từ khi làm người mẫu ảnh cho báo Mực Tím, một tờ báo gắn liền với kỷ niệm của rất nhiều học sinh sinh viên thế hệ 8X, Ngọc Lan bắt đầu bén duyên với nghề người mẫu và sau đó là diễn viên điện ảnh. Sau khi tham gia làm người mẫu cho một số video ca dao ông kê, cô đã có những bước tiến trong sự nghiệp và tham gia rất nhiều bộ phim như Sóng gió gia đình, Tình yêu pha lê, Ký ức mong manh, 14 ngày phép. Nghiệp diễn viên đã mang lại cho Ngọc Lan một cuộc sống tốt với thu nhập ổn định. Mới đây, Ngọc Lan bất ngờ livestream chia sẻ việc mua bảo hiểm nhân thọ và bị lừa 7 tỷ. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bàn luận, đánh giá sự việc này nhé. Trước tiên, mời các bạn xem lại đoạn clip của Ngọc Lan. Tôi mua cái bảo hiểm này là bởi vì tôi nuôi con một mình. Tôi sợ tôi chết, tôi không có ai nuôi con tôi cho nên tôi mới đi mua bảo hiểm. Mà khi họ bán Aviva, bán cho công ty bảo hiểm MVI thuộc tập đoàn bảo hiểm Manulife, tôi không hề nhận được một cái email nào, tôi cũng không hề nhận được một cái thư nào, cũng không có ai gọi điện thoại chăm sóc cho tôi, không ai thông báo cho tôi chuyện đó. Chỉ có tới ngày nhắc tiền cho tôi thôi. Theo chia sẻ của nữ diễn viên, cô mua gói bảo hiểm cho mình là 530 triệu đồng mỗi năm, gói của con trai là 170 triệu đồng mỗi năm. Ngọc Lan được tư vấn rằng sau 10 năm lấy về tiền gốc 7 tỷ cộng thêm tiền lãi là xấp xỉ 10 tỷ. Nhưng gần đây, nữ diễn viên phát hiện cô phải đóng phí tới 74 năm và con số nhận thì không như tư vấn nói. Diễn viên Ngọc Lan cho biết vì tin người tư vấn nên chị đã không đọc kỹ hợp đồng. Họ tư vấn là 10 năm sau tôi có thể lấy tiền gốc và rút lãi. Nhưng ngày hôm nay khi có vấn đề tôi lên bảo hiểm thì mới thấy cái hợp đồng này tôi phải đóng tới 74 năm lận. Mà con số tôi lấy ra không phải như chị tư vấn bảo hiểm nói, Ngọc Lan bức xúc chia sẻ trong livestream. Sau đây, chúng ta sẽ cùng nhau bàn luận từng vấn đề mà Ngọc Lan đã chia sẻ nhé. Thứ nhất, về việc Ngọc Lan chia sẻ không đọc kỹ hợp đồng vì tin tưởng người tư vấn, giờ mới phát hiện ra là phải đóng 74 năm, chứ không phải 10 năm. Tuy không có cơ hội đọc hợp đồng để nắm nội dung cụ thể, nhưng theo tôi nhận định, có lẽ đây là gói sản phẩm Chọn An Vui. Trong đó quyền lợi bảo hiểm được hưởng tối đa đến 99 tuổi. Thời hạn hợp đồng được tính là 99 tuổi trừ đi số tuổi của người được bảo hiểm khi tham gia hợp đồng. Ngọc Lan tham gia bảo hiểm năm 34 tuổi, khi thời hạn hợp đồng là 65 năm. Có lẽ Ngọc Lan có chút nhầm lẫn nên mới tính thành 74 năm. Như vậy, ở gói bảo hiểm này, thời gian hiệu lực là khá dài và quyền lợi bảo hiểm cũng tương ứng. Đây là một gói bảo hiểm, có thể hiểu nôm na là trọn đời. Ở đây, tôi xin chỉ ra một điểm mà Ngọc Lan cũng như nhiều người mua bảo hiểm rất hay nhầm lẫn, đó là thời gian khách hàng đóng phí và thời gian đóng phí rủi ro. Như chúng ta vừa phân tích, thời gian được bảo vệ của hợp đồng này là 65 năm. Điều đó không có nghĩa là Ngọc Lan sẽ phải đóng phí trong suốt 65 năm, mà cô sẽ đóng phí trong 10 năm, mỗi năm 700 triệu đồng và hợp đồng sẽ có hiệu lực trong 65 năm, nghĩa là quyền lợi bảo hiểm sẽ được đảm bảo trong suốt 55 năm tiếp theo, dù không tiếp tục đóng phí. Chính vì thế sẽ xuất hiện thêm cái nội dung thời gian đóng phí rủi ro. Cụ thể hơn, công ty bảo hiểm sẽ tự trích từ số tiền đóng phí hàng năm của Ngọc Lan để đóng vào quỹ chung nhằm duy trì quyền lợi bảo hiểm trong suốt 65 năm hiệu lực hợp đồng. Bởi vì nguyên tắc hoạt động của bảo hiểm là lấy số đông bù số ít, chia sẻ rủi ro. Khi có trường hợp rủi ro xảy ra, số tiền chi trả sẽ được lấy từ quỹ chung này. Ngoài ra, cũng cần nhấn mạnh rằng sau khi đã đóng phí 2 năm, từ năm thứ 3, trong trường hợp không thể hoặc không muốn đóng phí tiếp, khách hàng hoàn toàn có quyền yêu cầu chấm dứt hợp đồng và nhận lại một phần phí đã đóng. Lưu ý rằng sau khi trừ các loại phí, số tiền còn được nhận lại rất ít so với số đã đóng. Thứ hai, Ngọc Lan có chia sẻ vì tin tưởng nên cô đã ký mà chưa đọc kỹ hợp đồng. Nói đến hợp đồng là nói đến giấy trắng mực đen, nếu đúng như cô chia sẻ. Vì tin tưởng nên ký mà không đọc kỹ thì quả thật Ngọc Lan đã quá sơ sót. Một sơ sót đáng tiếc đối với một hợp đồng có giá trị không nhỏ. Trong thực tế, cũng không phải là không có những nhân viên bảo hiểm mới vào nghề. Kinh nghiệm tư vấn chưa cao nên lan man mãi, đến cuối cùng khách hàng vẫn không nắm hết điều cần nắm. Cũng có những trường hợp vì áp lực phải có hợp đồng nên mặc dù biết khách hàng chưa nắm rõ, nhưng nhân viên bảo hiểm vẫn để cho khách ký hợp đồng. Có thể khẳng định 100% rằng bảo hiểm là rất cần thiết. Nếu không nó đã không thể tồn tại và phát triển trên thế giới suốt hàng trăm năm qua.
và phát triển rất mạnh ở các quốc gia giàu có như Mỹ, châu Âu, Nhật Bản. Chúng ta mua bảo hiểm là để bảo vệ bản thân, người thân. Cho nên, trước khi tham gia bảo hiểm hãy tìm hiểu thật kỹ, đọc kỹ hợp đồng, chưa hiểu thì hỏi đến khi hiểu mới thôi, đừng đặt bút ký, đừng xuống tiền khi còn thắc mắc. Tiếp theo, thứ ba, Ngọc Lan chia sẻ việc cô mua bảo hiểm Aviva, nhưng sau đó bị bán lại cho Manulife. Nhưng cô không hề hay biết, không được thông báo. Theo thông tin tôi tìm hiểu được, tháng 12 năm 2021, Manulife đã hoàn tất mua lại Aviva Việt Nam. Nếu Ngọc Lan không hề được thông báo, thì khâu chăm sóc khách hàng đúng là quá thiếu sót. Tuy nhiên, trong trường hợp này, Ngọc Lan không cần quá lo lắng. Theo điểm em, khoản 1 điều 619, Luật Kinh doanh Bảo hiểm, số 214/2000/QH10, ngày mồng 9 tháng 12 năm 2000 quy định, quyền lợi của khách hàng sẽ được giữ nguyên, không thay đổi gì. Công ty bảo hiểm mới có trách nhiệm tiếp tục thực hiện theo hợp đồng đã ký. Thứ ba, về vấn đề lãi suất và số tiền nhận lại khi hết hạn hợp đồng, Ngọc Lan chia sẻ cô nghĩ rằng với số tiền phí bảo hiểm 700 triệu đồng một năm, sau 10 năm cô sẽ nhận được số tiền gần 10 tỷ đồng, nhưng giờ mới phát hiện ra, không chỉ thời hạn khác mà số tiền nhận khi đáo hạn cũng thấp hơn. Đúng là các sản phẩm bảo hiểm liên kết có chia lãi cho khách hàng, nhưng lãi suất cũng tương đương lãi ngân hàng, chứ không thể quá cao. Huống chi, mỗi năm đóng 700 triệu, tích lũy dần lên, chứ không phải đóng một lần 7 tỷ, thì không thể nào ra được số tiền lời 3 tỷ để có được 10 tỷ sau 10 năm. Nếu không phải Ngọc Lan hiểu nhầm, thì có lẽ là nhân viên tư vấn đã nói quá lên. Tuy nhiên, việc Ngọc Lan hay bất kỳ ai mua bảo hiểm là để được bảo vệ trước những sự cố bất ngờ, trước những tình huống xấu không lường trước được. Như Ngọc Lan đã chia sẻ, Tôi mua cái bảo hiểm này là bởi vì tôi nuôi con một mình. Tôi sợ tôi chết, tôi không có ai nuôi con tôi cho nên tôi mới đi mua bảo hiểm. cho nên, trước khi quyết định mua bảo hiểm, bạn phải thật chắc chắn rằng bạn tham gia bảo hiểm với mục đích lớn nhất là được bảo vệ trước những sự cố bất ngờ. Bạn cũng nên tìm hiểu kỹ thông tin về công ty bảo hiểm, tìm hiểu chi tiết vi gói sản phẩm. Phải hiểu thật rõ, thật kỹ thì mới tham gia, tránh những tiếc nuối về sau. Nếu bạn thích video, hãy cho chúng tôi một like và một subscribe đăng ký kênh. Nếu bạn có người thân, bạn bè đang quan tâm đến việc mua bảo hiểm, hãy chia sẻ video này đến họ, có thể sẽ có một vài thông tin cần thiết. Mời các bạn truy cập kênh Huyền Bí KT để xem những video khác và những chủ đề khác của chúng tôi. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại trong video sau.